lãnh đạo. Okay. Thì có động cơ chính trị hoặc là biết sử dụng cái thuật chính trị trong cái việc lôi cuốn người khác, ảnh hưởng đến người khác. Thứ tư là sử dụng cái quyền lực. Và thứ năm, 1915 1 triệu đô tương đương với khoảng mười mấy triệu đô la bây giờ đưa cho cậu đó. Đó là tình đó. Ngày hôm sau cũng mời đến nhà hàng, ông đưa cho 1 triệu đô, là cảm thấy bị sức hút rất lớn với ông này, tức là ông kêu làm gì cũng không biết làm hết. Không biết được là người ta làm dĩ nhiên á, là phải có cái tầm nhìn, nó là chúng ta tài năng, không phải là làm nhân viên nữa, mà mình có cái khả năng làm được điều đó. Cái người lãnh đạo charisma là người dĩ nhiên là nắm bắt được tâm lý, đặc biệt là tâm lý đám đông. Tức là người ta có khả năng lay động cái từng người trong cái đám đông và lay động cả cái đám đông để ủng hộ mình. Đến phần sau các bạn sẽ thấy là các cô trình bày cái bài viết tiếp của mình ở công ty Tesla phim, và công ty này là một cái công ty mà có tới 30 cái phó chủ tịch hội đồng quản trị, rất là lớn. Rồi công ty mà 30 phó chủ tịch này thì chiếm có 30% cổ đông thôi. Thì ông Tesla mới mua lại công ty này và ông đưa ra cái việc cao phải thay đổi, và tại sao ông phải thực hiện cái việc thay đổi này ở công ty Tesla. Thì tới cổ đông quyết định theo cái cô với cái lý do là đa số thì dĩ nhiên là thắng thiểu số. Thì cái cô là kỹ năng thuyết trình. Kỹ năng thuyết trình thì mình nói là kỹ năng giao tiếp, nhưng mà kỹ năng hiểu về tâm lý, hiểu về tâm lý tại sao đang thời điểm này, chứ không phải là cứng nhắc. Một người mà quá cứng nhắc, quá mềm yếu thì người ta cảm thấy là thôi các ông này, cái người kia nói thì ông theo, mình nói thì ông theo, tức là người ta không cảm thấy tin tưởng người lãnh đạo đó. Thì dĩ nhiên người lãnh đạo hay không chịu nói con voi tao đuổi mày, đúng không? Thì rất dễ, nhưng mà người lãnh đạo giỏi là người biết giao tiếp với con voi, hiểu nó cần gì, bắt nó chạy nhanh chạy chậm như thế nào. Dĩ nhiên nói như này cũng là một cái phương pháp, nhưng mà phương pháp hay hơn là nói chuyện được với con voi, làm sao con voi nó biết nghe mình và nó theo mình được. Okay. Thì quyền lực, dĩ nhiên người lãnh đạo là người biết sử dụng quyền lực rất lớn, và mình thực hiện được cái điều đó. Thì các cô cũng là người biết sử dụng quyền lực rất lớn. Thì theo các bạn, đây có chẳng hạn như John Maxwell, các bạn biết John Maxwell đúng không ạ? John Maxwell đưa ra cái mô hình gọi là cái có 5 cấp độ sử dụng quyền lực và lãnh đạo. Cấp độ thứ nhất là lãnh đạo theo vị trí, thứ hai cao hơn một mức là chấp nhận, thứ ba là hữu dụng, thứ tư là phát triển, thứ năm là thần tượng. Có nghĩa là sao? Tức là cấp độ vị trí người ta theo bạn là vì sao ạ? Vì ta phải theo bạn. Tao là manager, tao là giám đốc, tao theo tao đuổi, đúng không? Tức là quản lý theo cái sử dụng quyền lực theo vị trí, tức là theo cái title của mình, đúng không? Tức là người ta theo bạn vì người ta phải theo bạn. Cái thứ hai, chấp nhận, ở đầu người ta hiểu, đó là mình có thể có khả năng gì đấy để người ta theo, thì người ta theo bạn. Ở cấp độ thứ hai là vì sao ạ? Vì người ta muốn như vậy, đúng không? Mình nâng được cấp, tức là công trưởng phòng người ta theo bạn, đâu thì trưởng phòng tôi nghe, nhưng mà ra khỏi công ty là tôi đánh đâu ạ? Theo mình là vì người ta muốn như vậy, đúng không? Cái độ chấp nhận nó cao hơn. Thì giống như con voi á, con voi vừa bắt đầu nó khi cái cấp độ thứ nhất ông này gõ cái búa nó mới theo, đúng không? Nó phải theo, không theo hoặc là không cho ăn mía, đúng không? Không theo là đánh cho vào đầu, vào lỗ tai. Cấp độ thứ hai mình mới nói chuyện được con voi rồi, tức là người ta theo mình thì người ta hiểu nè, ta chấp nhận điều đó, và ta muốn như vậy. Thì cái độ này con voi nó có thể điều chỉnh, nó sẽ nhanh thì chậm theo mình được rồi, nhưng mà chưa đủ. Cấp độ thứ ba là hữu dụng, cũng người tăng 50% thì tôi cuối năm tôi được thưởng, nhưng mà hiện tại tôi được cái gì? Tôi theo anh chẳng hạn như tôi khổ sở, nhưng mà anh hứa là cuối năm được, nhưng mà hiện tại được hoặc là có vị trí cao hơn. Thì cấp độ thứ tư theo John Maxwell rất quan trọng. Tức là cái ông này ông làm cho người theo ông, vì chắc theo cái cấp độ thứ năm đó là cấp độ quan trọng nhất. Cấp độ ta theo bạn về trích bạn, tức là cái vấn đề rất là khó, nhưng lãnh đạo có thể làm được. Đó là 5 cấp độ. Thì theo các bạn ghét cô ở cấp độ nào? Biết là cậu này sinh viên mới ra trường làm thì công ty, thì công viên cậu thấy là các bạn thấy là trong cái cảnh mà tôi sẽ chiếu ngay sau đây thì các bạn sẽ thấy là cái công ty mà cậu làm việc đó là công ty quản lý là vừa lỏng lẻo mà không có huấn luyện, thành ra là bắt nhân viên thua lỗ, bắt nhân viên đền.
đầu này cô không có tiền, cô phải lấy cha cũng xin 300 đô, đúng không? Vay ông cha 300 đô, thì ông ghét cô này đưa 1 triệu đô, mà nói con trâu là cái công ty này nó sắp được vay lại đó, có 1 triệu đô liền không hấp dẫn. Tốt bền. Thì dĩ nhiên người lãnh đạo mà theo phong cách của Gecko á, thì mình thấy là có mặt tốt và mặt xấu, đúng không? Má lại của cái chất cho xã hội thì nó phải phục vụ lại xã hội là chuyện khác. Nhưng mà nghe đúng không? Hôm qua năm Tết này thì ông mua cổ phiếu là ông để dành không à. Các bạn phải chờ 9 tháng mới sinh được đứa con, chứ không phải lấy 9 phụ nữ để sinh đứa con trong 1 tháng. Không tháng sôi sục rồi lại xuống thì người ta cảm thấy ông này đúng, phải có 9 tháng mới được đứa con, đúng không? Mà sôi nổi là người cũng phải chấp nhận những cái chỉ trích của mình, cũng phải biết là những cái chỉ trích đúng sai để mình thay đổi, thì đem lại cuộc đời vật chất cho mình và cho xã hội. Và người giỏi làm những cái gì để không quan được như vậy. Và chính tôi quyết định làm cái bộ phim Educine 2, thì bộ phim Educine 2 này sẽ ra đời vào trong tháng 9 này. Hiện nay là có bản nháp, các bạn có thể trailer, các bạn có thể xem được. Buôn bán thông tin nội nhắn là phải đi tù thì mới là người tốt. Là Gecko sau khi mua bán rồi bị gài, bị mất gài, đi tù, sau ông ra tù thì cái bộ phim Educine 2 á, thì cái bộ phim Educine 2 rất là lý thú. Chỉ riêng bộ phim Educine 2 thì Gecko vẫn đóng, chỉ có Educine là không đóng rồi. Hay còn cái cậu đóng trong vai Spider-Man, các bạn nhớ không? Ông The One Trích chứ, trong vai quan trích, phim cái bộ nhân vật chính trong phim quan trích. Chẳng hạn như vậy thì không biết hướng dẫn cậu cho nó tốt. Và dĩ nhiên người lãnh đạo mà tốt thì tuân thủ được những tiêu chuẩn đạo đức nội bộ mà nó đề ra, không phá vỡ. Sau khi xem một cái clip thì tôi qua phần tiếp theo, thì tôi muốn giới thiệu các mô hình lãnh đạo. Thì các bạn sẽ thấy rằng các mô hình lãnh đạo hiện nay thì đều nói và người lãnh đạo để nắm được, để phối hợp cho nó tốt. Chẳng hạn như là về công việc là có biết hướng dẫn nhóm không, có thiết lập được tiêu chuẩn không, có kế hoạch không, có mục tiêu không, và theo dõi cái việc thực hiện cái nhiệm vụ đề ra như thế nào. Còn trong cái quan hệ là mình quan hệ như thế nào, có thân thiện là nai hoặc là con voi, đúng rồi. Thì có 4 mô hình. Nếu các bạn học ở những chương trình đại học quản lý hoặc MBA thì người ta đều nói về các mô hình. Các DIY thì người ta cho rằng có 3 loại mà hành vi lãnh đạo có thể thực hiện. Thứ nhất là loại tự do, tức là giao quyền cho nhân viên muốn làm gì làm. Cái loại cực đoan của cái việc tự do là gì ạ? Độc tài, giống như mình gọi là độc tài á, mệnh lệnh nói phải nghe. Và lại dân chủ, thì mình thấy lại mà tự do là để cho nhân viên quyết định, đúng không? Những gì mà họ nghĩ là tốt nhất. Thì cái loại dân chủ á là khuyến khích mọi người tham gia những cái quyết định đó. Còn lại độc tài á là người lãnh đạo quyết hết mọi thứ. Thì theo các bạn, Gecko thực hiện thì Gecko cũng chỉ dẫn luôn. Thành ra mình sẽ thấy rằng Gecko có ảnh hưởng rất lớn đến Bucks là vì vậy. Còn cha của Bucks hoặc là Lumenham thì sẽ thấy rằng là tự do và dân chủ. Nhưng mà tự do dân chủ nó dẫn tới gì? Các bạn sẽ thấy rằng loại mà độc tài mệnh lệnh đó thì năng suất rất cao, tức là mình biết khả năng mình hoàn thành công việc nó đến đâu, tại vì mình biết trước là nó sẽ hoàn thành. Nhưng mà nếu mà không có hiểu nhân viên đó, thì sẽ gây ra tình trạng là thù địch, đúng không? Gây thù chủ quán, người ta làm người ta không thích, gõ đầu con voi thôi. Còn các bạn thấy là cha của Bucks hoặc là ông Lumenham là quản lý trực tiếp của Bucks đều là nói về tình cảm thôi, nhưng mà lại cũng không hướng dẫn cái cụ thể. Mình thấy là năng suất của cái loại dân chủ luôn cao, đem lại tinh thần đồng đội, sự sáng tạo. Còn loại thứ ba, nếu mà tự do thì thường là năng suất rất là kém. Mặc dù nhân viên được tự do thoải mái, mình thấy là cái môi trường của Bucks làm việc trong công ty chứng khoán Jackson á, Stanham á, là cái môi trường tự do. Cái môi trường là mô hình cái đại học Michigan, quan tâm con người và mức độ sản xuất công việc. Thì mình sẽ thấy là nếu mà ít quan tâm đến con người và chỉ quan tâm đến công việc thì là loại mệnh lệnh này, đúng không? Đúng không? Rồi nói về tình cảm.
tức là người lãnh đạo chỉ thuyết phục bằng tình cảm mà không bằng cái hướng dẫn công việc hoặc đưa ra những cái mệnh lệnh cụ thể. Nói tôi tin tưởng anh làm được, anh làm đi. Thì người ta hy vọng người nhân viên sẽ thực hiện điều đó. Còn cái loại mà chẳng quan tâm con người cũng chẳng quan tâm cái công việc chắc là loại rất là thờ, đúng không? Làm cái hết ngày rồi đi về thôi. Cho mắc ra cấp độ quản lý này là cái loại thứ nhất, đúng không? Tức là người ta nghe thôi bạn, người ta phải theo thôi. Bạn đâu quan tâm đến người ta, đúng không? Các bạn cũng không có quan tâm để làm cho cái công việc nó tốt hơn. Nói chuyện qua điện thoại đọc giấy không à, cái nào đó tao đâu có đọc. Đúng không? Thành ra sếp của cái chủ công ty á, của cái cậu boss này nói việc mày đến, đúng không? Mày đã nhập lịch ra rồi mà khách hàng nó mua thì mày phải đền tiền, tức là không quan tâm, đúng không? Thành ra là cái ác cảm của cái cậu boss này đối với tổ chức rất cao. Và từ đó thì người ta phân tích nó là một cái động cơ để thực sự ra là cậu muốn làm cho cái đồ, vì tổ chức này không có quan tâm đến học, không có đào tạo phát triển. Thì đó là một bài học cho các doanh nghiệp, đúng không ạ? Doanh nghiệp nào mà tổ chức của bạn mở không có chặt chẽ mà lãnh đạo không quan tâm nữa thì chắc chắn là chắc chắn là những nhân viên họ đang làm đó thì ra là đang lợi dụng cái thời gian làm cho công ty có thể là để làm chuyện khác. Because those models all came from universities. The Center for Creative Leadership is an organization where they took business owners, business executives, and leaders from all over the world to try to discover why some leaders are better than others. Now, Mr. Vu, you before worked with multinational company, very smart people. Why? They went to the best schools. Everyone has probably seen someone like that. So, at the Center of Creative Leadership, they brought in Dr. David Campbell. And David Campbell worked for 30 years, traveling the world, working with multinational companies, working with small companies, trying to find for every organization what is the recipe. It's not enough just to be smart. And so, in his studies, working with all of these leaders, they found there are 9 main points, 9 characteristics that make a leader great. Even with the education, or even without the MBA, there were 9 very important characteristics. What they saw is, in the 9 characteristics, 3 of them are about personality, how you are. And the first one was charisma. And we saw with Gordon Gekko did very well with charisma. People liked him. They liked the way he dressed. They liked the restaurants he went to. They liked the way he moved. When you are a leader who has positive energy, people are attracted to follow you. Because a leader is not someone who can push. Just because they're GM or MD, you can push people. That's not a leader. A leader is when people want to follow you. And they follow you when you have great energy. And the third personality characteristic was diversity. Easy for me to get along with other people from Canada because we're the same. But diversity is, can you work with people different than you? Different religion, from different country. Diversity is the ability to work with all types of people. Those were the 3 characteristics from the Center for Creative Leadership that are very important. Next, even if you have the personality, you must do something. And so what are the 6 main tasks, the 6 jobs of the leader? And the first one is the vision.
the ability to think about tomorrow, next month, next year. If we don't have the big vision, we can do what Gordon Gekko did. He saw a short vision, I want money. But he didn't think it all the way through. And everything in the world is made 2 times. The first time, it's made in your head. Tonight, before you cook dinner, you have the vision, then you make it with your hands. In your business, what is your vision? Very important task for a leader. The second is management, and the management is planning, organizing. If a leader cannot manage, if they cannot set goals, then it's only a wish. Then it's only, oh, I want my company to be better. Management skill, the ability to focus and make a plan. The third was empowerment. You cannot do everything yourself. You must be able to build a team. You have to have people working with you. And many leaders are afraid if it's an important job to give to someone else. Empowerment skill. Develop other people to help do the work for you. Diplomacy. Diplomacy means, can you create relationship with other people? Can you have the other departments in your company working with your department? Because if marketing and finance don't agree, you're going to have problems. Can you have diplomacy between your company and your customers? Your company and your suppliers? Diplomacy is to create the relationships that will allow your organization to grow. The 8th job, the 8th task, very important, was feedback. No matter how clever you are, you don't know. Feedback is to see what's happening, to hear what people are saying. Not to say, I'm the boss, I know. The leadership must be able to get feedback from others and then share it with others. And the 9th component, which is task number 9 here, is to be entrepreneur. Now, entrepreneur, normally we think mean go start a new business. No, be an entrepreneur within your business. Can you look at a process and make it better? Can you design a project? Can you come up with a new idea, a new product? So entrepreneurism. So these 6 tasks and those 3 personality types, that is the ingredient to mix together to make a good leader. And this is the beautiful thing about the Center of Creative Leadership. You don't have to go to Michigan University to learn their model. You don't have to go to the Iowa University to learn their model. The Center for Creative Leadership has this fantastic assessment. You do it yourself. You score it yourself. It's completely private. You don't have to send away to find your answer. And in this assessment, it will show you each of those 9 characteristics, 3 personality and the 6 jobs, where you're strong and where you could improve. And it compares those 9, not just where you are, but it compares those 9 to great leaders and poor leaders. So you see where you are in comparison. Maybe you have already some areas of the great leader. Maybe you have some areas of the poor leader. It's good for you to know.
One more thing just about this tool is that tomorrow there's still room, correct? Yeah. Yeah. So if anyone is interested in having this assessment, we're going to talk a little bit more at the end of the day about how to do this. But I just want to say that's the fourth model that we had in today's session, the Center for Creative Leadership. Okay? Thank you. Thank you. Mấy trình này thì chúng ta có cái mô hình của tiến sĩ Campbell. Thì cái mô hình này ông Campbell này ông tiến hành, ông ngay cả những người lãnh đạo, đúng không, đã học hành bài bản, nó có kinh nghiệm hơn họ, vẫn là có những lãnh đạo yếu kém. Tại sao như vậy? Thì ông tốn 30 năm để ông nghiên cứu các cái nhà lãnh đạo trên thế giới để ông rút tỉa cái bài học mà tôi gọi là bài học 369, đúng không? Đi gì? So I don't say it's a compel leadership model. So I say coaching leadership, tức là BJ sẽ thực hiện công việc huấn luyện, và thông thường á, cái chương khi mà các bạn học xong thì BJ sẽ hỏi các bạn là đã làm được cái gì, học đến đâu, thực hành khóa sau phim. Thì nếu các bạn quan tâm thì các bạn có thể liên lạc với anh Tính hoặc là cô Tuyến để hỏi thêm chương trình này. Cái vai trò đã làm trong phim cái quan trọng nhất. Included 60,000 GC at 48.5. Yes, that's right. Right. Do the nails out. Right. 432. Renner. Yeah, here's a hot lead. Researchers was personally recommended. What? Yeah, don't move for Christ's sake. Let's go. 30,385. I belong at 23. You got it. Now you own it. Conway's there. Let me check. Niagara's for Templeton. Mr. Harrison, I don't know if you're aware of this. You are in the middle of the biggest bull market of our generation. No, sir, it's not. Sir, if you just take 5 minutes of your time, 5 minutes of your time to explain the extraordinary opportunities presently emerging in the international network. No, sir, Bud Fox, Jackson. I know I wouldn't. Yes, I am aware of this, sir, but if I could just have 5 minutes of your time to explain the extraordinary opportunities presently emerging in the international debt market, I'm sure that, Yesterday, it concerns my future. I need the information now, before the close. no, in 10 minutes it's history. At 4 o'clock I'm a dinosaur. Oh, Howard, I thought you were a gentleman. Well, sure it's gone down, but you got the tip. I didn't. Look, I didn't tell you to buy it. Why would I tell you to sell it? Look, give it back to who? I can't give it back. You own it. No, he's not here right now. That's what you told us to say. Hey, man. Hello. This is the sales manager. What seems to be the problem? What? Oh, will you give me a break for Christ's sake? How the hell was I supposed to know you were in surgery? What am I, more than a mind reader? No, sir. I'll discuss that with the account executive, and I'll get back to you. No, sir. You're welcome. I'm closing the account out. If he doesn't pay tomorrow, you pay. Mr. Lynch, I swear to you, he's lying. We give you one of those rich man's accounts. You tell me that he's going to DK you for a lousy quarter point? I don't think you're being fair, sir. You assigned me to this guy. You know he's got a history of this kind of bullshit. Somebody's got to pay. Ain't going to be me. Buddy, little trouble hunt today, buddy? Howard the jerk reneged on me. I gotta cover his loss. I owe about $7 grand. Yeah, I'm holding. I'm tapped out. American Express got a hitman looking for me. Well, it could have been worse, right? Could have been my money. Here, rookie. Let me help you out. I got it. Casino. Thanks, Mom. I'll make it up to you. Yes, I am still here. You know what my dream is? Just to one day be on the other end of that phone. Oh, you got it, baby, where the real cheesecake is. Hey, Bud, you forgetting something? Nên bớt làm việc. Thì các bạn thấy đây là công ty mở hay đóng ạ? Công ty rất là mở, đúng không? Tức là chỉ động cơ là mỗi nhân viên làm thế nào, làm gì không biết, đem lại tiền thôi, đúng không? Là khi mà có một khách hàng đặt, khi thị trường giá lên, rồi sau đó giá xuống, cái ông cancel, nhưng mà Bất đã thực hiện lệnh rồi, đúng không? Thật ra là lỗ Bất 7.000, đúng không?
thì ông sếp ông đâu có care đâu, ông nói lỗ thì đền, mà đáng nhẽ là không biết là các công ty chứng khoán nhân viên làm lỗ rồi nhân viên đền hay là chứng khoán đền. Thường là có quy định chặt chẽ về cái lỗi rồi đều có phạt gì nhân viên lên một lệnh đó thì sẽ... Nhưng mà không như công ty của Bắc là làm lời thì tao hưởng, nhưng mà làm lỗ làm này phải đền hết. Có thể là bị đuổi, bị cắt lương, đúng không? Tức là khi một công ty mà driven, tức là chỉ hướng đến tiền bạc thôi mà lại không quan tâm, thì đó là một thảm họa quản lý. Và thế xe đêm này thì cái công ty Jackson Finland đây là cái thảm họa về công tác quản lý. Thì có thể cái purpose này cũng chưa thử là cái gì, tại vì cô không có, cô nghĩ là cái nghề chứng khoán là cái nghề cao nhẹ, nhân viên là chuyên nghiệp, chứ cô đâu có nghĩ, không coi cô như là thành bán hàng đâu. Là vì công ty cao quý, dĩ nhiên bán hàng không phải là xấu, nhưng mà công ty cũng là một nhân viên môi giới chuyên nghiệp. Là ông sếp đấy, anh chỉ là một con salesman bán hàng, salesman thì tôi chỉ không cần biết không như thế nào đem lại lợi nhuận cho công ty. Tôi rất là ngỡ ngàng rồi. Tôi không nghĩ là cái nghề chứng khoán là nghề đẹp đẽ, đóng góp cho xã hội, đóng góp lại một tốt hơn, đại diện cho một cái gì đấy mà cao quý hơn chỉ là đồng tiền. So, you look like you've grown another inch, but you don't look so hot, buddy. Trying to get bags under your eyes like your old man. Yeah, a tough day. Some jerk DK man had to cover his loss. Big English, man. DK didn't know who I was when the options he bought took a bath. Bastard reneged on that. I told you not to get into that racket in the first place. You could have been a doctor or a lawyer. If you'd stayed at Blue Star, you could have been a supervisor in customer relations by now instead of going off and being a salesman. Dad, how many times I gotta tell you, I am not a salesman. I'm an account executive. Pretty soon I'm moving to the investment banking sector. You get on the phone and ask strangers for money, right? You're a salesman. Dad, it takes time. You gotta build a client list. I'm doing that. You know, I can make more money in 1 year as a broker than I could in 5 years as a airline. Thank you, Billy. I don't get it, kid. You borrow money to go to NYU. The first year out, you make 35 grand. You made 50 grand last year, and you still can't pay off your loans. Where the hell does it all go? 50K does not get you to first base in the Big Apple, not anymore. Look, I got 40% in taxes, 15 grand for rent. I got school loans, car loans, food, park my car, that's 3 of those a month. I need good suits, 400 bucks a pop. So come back home and live rent-free instead of that roach-infected place you're living in. $15,000, Jesus Christ, the whole world's off its rocker. You know, I made a total of $47,000 last year. That's before taxes. That's Queens, Dad. A 5% mortgage and you're at the top. Look, I gotta live in Manhattan to be a player. There is no nobility in poverty anymore, Dad. One day you're gonna be proud of me. Just it's yourself you gotta be proud of, Huckleberry. How much you need? Can you spare 300? I'll pay you back next month, I promise. I don't know if I got that much on me. Not in here, please. It adds up, kid. You know, 300 here, 200 there, your brother. Well, like I always say, money's only something you need in case you don't die tomorrow. Isn't that right, Carl? I think. How you doing? How's work been treating you? Damn mandatory drug test to drive my neck crazy. I even got flagged the other day for my blood pressure pills. Can you believe that? The only good news is we just had a meeting with the controller about some union business, and guess what? What? Remember the accident last year, the investigation followed? The FAA compete with the big guys. Well, Blue Star, as your broker, all I can advise is you hold on to that stock. Yeah. You sure about this thing? What? You got that mischievous look in your eye, buddy. And you used to smile just like that when you were a kid, Slick. It's true. Just like... Ok. Cái này khá thú vị đúng không ạ? Thì theo thì philosophy đó là gì? Em thì đơn giản em không có giống như là em thấy là ông cha này ông đặt bán rồi, nên là ông tiếp tục có condition brand nặng, nhưng mà ông rất là chăm chú. Cậu này thì tham vọng đầu tư nhiều thứ, sống ở New York thì 7 sao, bộ đồ 40 đô sao. Tức là cái mức, tức là ý tôi nói là nếu mà ông tích cực hơn thì ông có thể nói gì để có thể hướng dẫn boss được. Chỉ nói suông hoặc là trách móc năng để có thể đến hướng hiểu cổ đang có vấn đề gì, và cổ này nó thấy là cổ đang cần tiền không đó, muốn tiền ngoài,
nào 200 này 300 400 kia, đúng không? Mà rồi ông đổ thừa cho là vì cái cậu này có sống xa hóa, nhưng mà ông chưa tìm hiểu cái căn nguyên để ông có thể hướng dẫn được. Thì cái nghệ thuật cái người mà coaching hoặc mentor là cái role model cho mình theo. Không có cái mình muốn sống thanh đạm như vậy nha. Thì cái cách nói chuyện, cái cách tiếp cận của cha có thể là thua rồi. Tức là nếu mà bạn là lãnh đạo thì bạn nói nhân viên gì đó là chắc chắn họ không nghe bạn. Nếu em có con thì lần sau em sẽ không chia sẻ nhiều con bố, bởi vì có vẻ như là ổng nếu mà chia sẻ mà chỉ nghe ổng la thôi thì ổng không có như là không có giúp mình nhìn cái tình huống một cách gọi là mở mở. Đúng rồi. Thật ra bất là muốn gặp cha là để làm gì? Để tiền thôi đó. Thì thực ra theo quản lý của Mỹ người ta nói, thực ra là cha mẹ nên có cái bài học mà truyền đạt hoặc là thông tin hoặc là hướng dẫn để cho cái người đó nghe mình, mà chỉ trách móc, mà chỉ nói suông, và hoặc cái người nhân viên cảm thấy đó là cái thấy các cô thấy các tôi thấy các đó rồi. Một cái người của vùng Hạ Mãnh là ông không có là một cái mô hình mình ngưỡng mộ để mình theo. Đây là cái cậu này là tinh quá thì đúng không? Cái dấu ổng cố tình con ổng. Thì ra cái cảnh này nó nói thực ra là phân tích thì thấy là ông này ông vô tình thôi, ông ăn uống bia, ông rất là vui vẻ, mà ông tự hào là đó không phải lỗi tôi, đúng không? Không phải lỗi công ty mà là do sếp chứ. Theo chị làm công ty chứng khoán thì có tội không? Ở Việt Nam thì khỏi bàn đúng không? Môi giới bên em đó là thường á, ví dụ như nói là công ty cần có phân tích chuyên viên để phân tích để phân tích kia, nhưng mà đặc biệt là có phòng chuyên, có phòng phân tích cũng có chuyên viên, nhưng mà nhất không bao giờ mà vô cái database của phân tích xem, vì là người ta muốn đó là cái tin nào nhanh nhất để họ đánh thôi, chứ người ta không có dựa vào. Đúng rồi. Nên là bây giờ người ta cứ ngày nào người ta cũng nghe cái bạn nào đó làm bên kia mà làm đo, hoặc là có một cái người mà vừa quan hệ với lại chọn ở một số cái vị trí cấp lãnh đạo thì người ta sẽ chơi với cái anh bạn đó thôi, và lúc nào cũng ăn nhỏ gì đó chia sẻ với các anh bạn đó. Thì sáng cái việc là chat trên cái room một cái báo một cái là người ta theo, không hề mà quan tâm tới vấn đề là công ty có database của công ty rất là tốt. Đâu mà kiểu người ta cũng canh nghe hết. Mình thấy rằng, nhưng mà trong phim này mình sẽ thấy rằng ở bố này không cần chia sẻ. Tức là ông cần chia sẻ thì chỉ có thể là trong phim đó là phim ảnh thôi, nhưng mà phân tích thì người ta trong những bài bình luận. Thực ra trong phim này còn này là biểu tượng cho một lớp người trẻ mới ra trường có nhiều hoài bão, đóng góp cho nước Mỹ, đóng góp cho bản thân, làm giàu nhanh, sống một cuộc sống phải nói lại cái học thuật của ảnh như anh suy nghĩ, nhưng mà anh không ngờ là một con bài trong cái trò chơi của thị trường chứng khoán. I realize it's complicated, and this is what I'm saying to you. We have important financial news in the world. Important financial news just happens to concern the future. You could benefit greatly. Oh, come on, what the hell's going on? Here they come, Steven. Put your best customers in. Luke, I got a sure thing. And I got Steven. No such thing except death and taxes, not a... You're right, Luke. You're right. But you gotta get to the big time first. Then you can be a pillar and do good things. You can't get a little bit pregnant. What time fair? Thì đây là cảnh rất là ghét Women đúng không? Thì ông sẽ làm gì? Nâng giá cổ phiếu lên để cho ông này mua mắt. Mặc dù cái công ty Anastasio là đang rất là thảm bại, nợ thuế nè, công ty quản lý không tốt là đang chết, nhưng mà ghét cô rất là ghét cái ông Women. Biết Women muốn mua thì ông làm giá lại là gì đó. Công ty này đều biết muốn mua, mà công ty đang ghét cô là biết thông tin này. Thì ra bất thực là một người cũng tốt, cũng muốn về cũng nói lại thông tin cho mọi người hãy mua cái đó đi, rồi nó sắp chắc là sẽ có lời. Tức là anh em cũng một mặt là nghĩ đến đồng nghiệp, nhưng mà ra mấy trong thị trường chứng khoán nghĩ đồng nghiệp, nhưng mà ông nói như vậy thì ông giúp cho các cô thành công đúng không? Bởi vì là đó là một cuộc chơi cờ bạc thôi, đúng không ạ? Rất là nguy hiểm. Thì cái cảnh này nói thấy là chúng ta muốn mua ngắn hạn là chết, đúng không? Thật ra là quý đâu rồi. Là đừng có nên khuyên ai mua cổ phiếu gì đúng không? Thì những cái đó là những cái giá trị thực mà thực ra mình muốn những cái giao dịch này nó mang lại, chứ không phải là hot money. Cái lý tưởng, cái lý
là không có thể gặp mà đi lâu, biết sao đúng không? Để đạt được điều đó, không chờ đợi. Thì cách hướng dẫn cô luôn anh em như thế nào? Thì ông này là ông cũng có quan tâm đúng không? Ông không giống như là ông chủ, ông ta tức là có chia sẻ, tức là độ quan tâm ông này khá cao. Nhưng mà cách hướng dẫn thằng cổ phiếu này có lời thì ông này nó không có gì chắc chắn trong thị trường này hết. Muốn chắc chắn phải chờ đợi lâu dài, đúng không ạ? Thì theo các bạn thì cái cách thuyết phục của Lumen Ham có phù hợp không? Và ông phải làm gì nữa? Okay. Ông phải biết là boss là nữ còn đang trẻ và rất là háo thắng. Ông ta chỉ nghĩ theo cái chiều hướng là cái cách của ông ta nghĩ thôi, chứ ông ta không nghĩ theo cách của boss nghĩ. Đúng rồi, ok, chính xác. Mình sẽ thấy là có thể nói ông đó là tôi bằng tuổi cậu thì tôi biết điều đó. Chứ là lúc này tôi cũng rất ham làm cái này làm kia thì có thể cậu này nghe hơn, đúng không? Còn ông này ông không có nói chuyện mà đặt trong cái tình huống mà cái cổ boss này mà đặt tình huống là cái tâm trình khác biệt thì chắc chắn là cậu sẽ không nghe. Thế là nếu mà tồn tại được đến thời điểm này mà ông già như vậy là ông cũng phải giỏi lắm đúng không? Ông phải đem lại lợi nhuận cao hơn cái lợi nhuận kỳ vọng thì ông mới tồn tại được. Còn bằng là cái lợi nhuận kỳ vọng của công ty còn có giá trị sử dụng, nhưng mà cuối cùng thì công ty cũng đuổi đạt được cái giá trị hay hết giá trị rồi và bớt một ngôi sao nổi lên chẳng hạn như vậy. Thì mình thấy là những cái phương thức truyền đạt, phương thức lãnh đạo là cực kỳ quan trọng trong công ty. Thì rất nhiều người so sánh với các công ty Việt Nam chẳng hạn như vậy, mình thấy là rất nhiều công ty Việt Nam mình mất người giỏi cũng vì không phải sếp không quan tâm mà thiếu cái cách thức truyền đạt cho cái hiệu quả. Như cái nguyên tắc của BC nói là 369, đúng không? Phải có 3 phẩm chất có nhân, 6 công việc cần làm và 9 lĩnh vực cần phải biết. Thì BC sẽ hướng dẫn cho các bạn. Tôi thích cái trong cái 3 phẩm chất cá nhân đó là cái phẩm chất mà energy, tức là cái người lãnh đạo nhìn mình nhìn vào họ mình cảm thấy là mình muốn làm có nhiều sôi nổi chứ không có là đúng không? Là nó biết là chính vì vậy mà BJ là dân boxer rất là good. So I introduce you regarding one of your personality, right? About leadership energy. So I said to everyone that you also the boxer, right? Oh, a little bit, yeah. Okay. Karate also, right? Swimmer, right? Runner, right? He plays all the sport. Là BJ là rất là lý thú về một cái người lãnh đạo mà có sức thu hút, charisma. Là đặc điểm gì? Thì các mình sẽ coi những cái slide ở đây, mình sẽ thấy đặc điểm của Gecko ảnh hưởng như thế nào đến boss và cái phương pháp truyền đạt giao tiếp của boss của Gecko như thế nào có thể ảnh hưởng đến người khác. Thì cái It's off the menu. Lewis will make it for you. Of course, sir. Thank you. Anything to drink, sir? Just an Evian, please. Hey, you see this? Can you believe it? It's got a 2-inch screen. Oh, I can hardly see it. It's for my kid, Rudy. 3 years old, he's electronics freak. I'll tell you, we're going to a new age, pal. Check. So how's business today? Great. Blue Star was at 17 1/4 when I left the office, up from 15. Mike's been up to 18 by the bell. Tell Di shoot you up. Did you buy any for yourself? I bet you're up the phone 2 minutes after you got out of my office, huh? No, sir, that wouldn't have been legal. Sure. Relax, pal. No one's gonna blow the whistle on you. Is that legal? Did you put that in my account? Hey, Gordon. Georgie, the cellular king. How you been, pal? Oh, Pete. Nice to see you, my dear. You look wonderful. You're looking very, very wonderful. Thank you. And Mr. Davis? Yes. Can I get the check here, please? For Christ's sakes.
Jim, however that blue star buy, put a couple $100,000 was on a lot of stocks. Get the dog with the least fleas, use a stop loss, so downsize 100,000, and buy a decent suit. You can't come in here looking like this. Just go to Morty Sills, tell him I sent you. Yes, sir. Thank you, Mr. Gecko. Thank you for the chance. You will not regret this. You're with a winner. Right. Put the rest of the money in a tax-free mutual fund. I want to see how you do before investing. Save the cheap salesman talk, will you? It's obvious. Excuse me, sir? Now you heard me. I don't like losses. Nothing ruins my day more than losses. Now you do good. Big perks. Lots and lots of perks. Look. Sợ ông này ông dịch lại, thấy không? Cái cảnh đầu các bạn thấy là cậu này có đọc tờ báo, thấy tờ báo ghi là cái hãng hàng Blue Star đã được bay trở lại, đúng không? Sau khi cái đặc quyền bay trở lại, sau khi cái crash năm 1984, đúng rồi, nó shit, đọc tờ báo như thế, tức là thực ra trong cái có cái gì đây, tức là thực ra cái việc mà có lấy cái check rất là nhẹ nhàng, là vì trong tàu có thắng cái gì đó rồi, đưa vào cái nhà hàng rất là xa hoa, đúng không? Có đầu bếp riêng, đúng không? Rồi Ruby nấu món bò rồi cho mình, quá thuyết phục. Là vì có hành động của đọc tờ báo là biết là tiền cho tôi rồi, đúng không? Rồi em lấy vô rồi, đúng không? Nhưng mà còn gì nữa, các bạn thấy là cái ảnh hưởng của Record đối với bắp trong việc hướng dẫn bắp. Thì ông này đương chiều nhưng mà đánh là chỉ có lời thôi. Thành ra cổ biết ra quy trình, có thể là trong đầu cổ để hướng dẫn cho mình, đúng không? Cái cảnh tiếp tục đó là cái cảnh thứ tư, là cảnh này trong xe, nếu mà các bạn thấy. You know the name? Of course, Larry Wildman, one of the first raiders. Sir, Larry Wildman. Like all Brits, thinks he was born with a better pot to piss in. Bribed an old secretary of mine to open her mouth. Stole RDL pharmaceuticals right from under me. Wildman, the White Knight. I remember that deal. You were involved, Mr. Gecko? Payback time, sport. You see that building? I bought that building 10 years ago. My first real estate deal. Sold it 2 years later, made an $800,000 profit. It was better than sex. At that time, I thought that was all the money in the world. Now it's a day's pay. Wildman's in town. I just became an American citizen. Is that what you mean? I'm afraid, pal, unless your father's on. You work hard? You stayed up all night analyzing that dog shit stock you gave me, huh? Where'd it get you? I'm talking about liquid. Rich enough to have your own jet. $1 million away. A player. You have what it took to get in my office. The question is whether you got what it takes. Look at that. Are they gonna tell me the difference between... Pull over, will you? You don't mind if I drop you off here? I'm late. Buddy, it's nice to meet you again. All right, you got me. Bán liên đầu chủ quỹ chính xác như vậy, đúng không? Nhưng mà mình thấy cái cách truyền đạt của cái cô như thế nào? Phải nói là không được sai sót, đó là phong cách hiểu tâm lý rất là rõ, thậm chí minh họa luôn. Cái mô hình mở của công ty không, nó tạo nên cái áp lực cho nhân viên, rồi cái không khí làm việc, cái môi trường làm việc nó căng thẳng. Qua scene thứ hai thì mình gặp ra một cái mối quan hệ là giữa bên cạnh những cái vấn đề mình cố gắng mình gắn liền với leadership để mình phân tích, thì nó lại là một cái quan hệ giữa cha và con. Tức là phần nào đó nếu mà áp nó vào trong charismatic, ok, nhưng ở đây thì mình thấy rằng là thú thật là trong ba cái quan hệ đó thì tôi thấy cha là cực kỳ hay. Tức là chẳng có người cha nào muốn con mình, nếu mà xét về phương diện quan hệ tình cảm, đúng không, đó là gặp phải rủi ro, gặp phải những cái bất hạnh ở trong cuộc sống, và với cái cách mà con đang sống thì sẽ làm cho có thể là con sẽ nhận cái kết cục là không đỡ. Cho nên đó là về phương diện của người cha. Và cái sự khác biệt về leadership ở đây là gì?
cái mục tiêu mà ông cha muốn đạt đến và cái mục tiêu của người con phải khác nhau. Mà đó là điều tối kỵ. Đối với một người lãnh đạo thì khi mà đã vạch ra một kế hoạch hoặc là muốn thuyết phục nhân viên cùng với mình thực hiện một cái việc gì đó, thì trước tiên vẫn phải là cái goal, cái mục tiêu thống nhất. Nếu không thống nhất được, còn sự khác biệt thì chắc chắn là sẽ có sự khác biệt dọc biệt. Thành ra là trong cái mối quan hệ đó thì thấy mặc dù là ông cha dù xét ở phương diện nào thì ông cũng là đối tác. Chẳng qua là vì cái mục tiêu của ông nó khác. Sếp ra công ty chưa? Vẫn còn ra công ty không? Nhưng mà cái câu nói của ông sếp khi mà ông nói là tiền đến rồi tiền đi, nó thể hiện cái triết lý gì? Đối văn hóa của Việt Nam mình, châu Á nói chung, thì cái rất là nhiều mình có cái cụm từ là mình hay dùng cho các cái nhà hiếu triết, những cái người mà coi vật chất là cái phù phiếm, thì chính mà phải chính những người mà người ta có những cái chiều sâu về cuộc sống, hoặc người ta phải có một cái kiến thức về đó, thì thuộc loại là hiếu triết rồi, người ta mới nhận ra được điều đó. Cho nên lại thêm một lần nữa mình thấy rằng là cái mục tiêu của ông với cái mục tiêu của anh chàng này khác nhau quá khác xa, đúng không? Quá khác xa. Đó, và đến cái quan hệ giữa Gecko với lại Bách á, thì thấy rõ ràng là hai anh này là cùng chung một cái mục tiêu, tham vọng kiếm tiền giống nhau. Đó là cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa là cái kiểu của Gecko người ta hay gọi là trong leadership thì gọi là cảnh sát xã hội, mua bán xong rồi tiền bao nhiêu. Trước đây Việt Nam mình cái lúc mà mới bắt đầu bữa mình thấy là cái văn hóa đi nhập ta làm là đi nhập, nhưng mà bây giờ đâu có nữa, bao nhiêu bao nhiêu tiền nha, đúng không? Nó nhậu mà Vậy là môi văn hóa tất cả để cho anh em là liên quan. Mình thấy là cái cô kéo một cái là biết cách giải thích, chẳng hạn như Tổng Bách nói đó là phạm lực mà, cậu giải thích vậy á, mày thấy cảm thấy cái cuộc trao đổi với cha mà con về cái hãng máy bay đó rồi người ta dán nó lên nó là có ai phạm được không? Thành ra ngoài đời thực mà cái buồn này là mà cái gọn nữa. Tức là ngay sau đó ông nói là không có cho ngoài là ông cho dừng xe liền ra ngoài luôn. Nhưng mà cuối cùng chị vẫn quyết định là kỷ luật bằng đó cho bạn ấy công việc, vì là nhưng mà bạn ấy có nghĩ là giờ công ty có 3 người cô tôi là number one rồi, nếu tôi nghĩ không có ai có cái đại diện sàn nên là chắc chắn là công ty sẽ chắc chắn cần tôi không dám đâu. Nhưng mà chị này chị suy nghĩ lại, chị nói là nhưng mà cho bạn ấy nghĩ vì là lúc đầu chị rất là tình cảm với bạn này, rất là cực khổ nhà nghèo mà cũng tạo điều kiện để sau này lên làm những dưỡng phòng, nhưng mà bạn ấy có tính cách này, nhưng mà chị nói là phải cho bạn ấy thất bại mà bạn ấy nói là chị kêu lên chỉ gửi điều kiện, chị chỉ làm nói chung là làm đúng thủ tục để cho bạn ấy nghĩ vì là thực ra sai phạm của chị đang đi xuống là một cái lỗi là trong cái quy định không được như vậy, thì phải đổi cho bạn ấy rồi lần thứ 3 không sửa, thế là chị quyết định cho bạn ấy thôi việc. Thì ngay thời điểm đó bạn ấy sốc vì là không nghĩ là công ty sẽ cho nghỉ, vì là bạn ấy quá giỏi rồi. Rồi cái thế là bức xúc lắm, bắt đầu là mới có những cái tiêu cực trong cái tính cách của bạn đó ở chỗ dạy là bạn ấy cứ đến công ty vào buổi chiều để phá một số cái ảnh trên máy, thì dần dần vậy cái chị đó chỉ nói là mình quyết định như vậy là đúng, vì là thứ nhất là vì trong cái ngành này nếu mà anh cứ để những cái người mà có những cái tính cách tiêu cực nhỏ đó mà không sửa thì nó sẽ ảnh hưởng rất là nhiều đến hệ thống. Thì khi bạn này đi ra vào công ty khác phải làm thì một thời gian họ ấy gọi về công ty luôn quay về, vì là bạn nói là không đâu mà ở đây từ các anh chị support cho bạn nó từ nói chung là hiểu về cái hoàn cảnh bạn này nó hiện tại, mà tới một lúc nào đó là cũng không mấy thì ra ngoài không ai khen, phải vào một cái môi trường thứ hai nó lại không đến cái môi trường đầu tiên, nên bạn ấy nói vậy như là tổng thì nọ không thấy phát triển, nhưng mà cuối cùng đó thì giờ có quay lại không? Không, bạn ấy lúc đầu là muốn, nhưng mà bạn ấy không có buổi nào muốn quay lại, nhưng mà thường xuyên mỗi hàng năm gọi điện trước thường xuyên gặp bạn bè thì cái điều đó chị mới thấy được là thực ra cuối cùng bạn này không phải là người xấu, nhưng mà bạn ấy là cứ ở trong cái trường hợp môi trường nó nhiều nên là nó phát sinh lên những cái tố chất xấu của bạn đó nhiều trong cái môi trường mà không có kỷ luật, nên là qua chỗ khác kỷ luật họ không làm ăn nhiều hết, nên là họ không biết là họ phải nhiều cái vấn đề đó chứ không họ không biết trong ngành
che nó. Nhưng mà ý là em nắm giữ một cái bí mật. Nắm một cái bí mật, đúng không? Mà cái bí mật đó em phải thông thường chắc là bài học mà mình có bài học về, có một cuốn phim chuyên ngồi học về đạo đức để phân tích cái trường hợp này rất là lý thú. Tức là trong cái trường hợp mà biết bí mật, nhưng mà cái bí mật đó khi bạn nói ra có lợi cho cái người đó không? Cái bí mật đó mà mình cảm thấy là có lợi cho chính cái người đó thì việc nói ra sự thật là nên. Mình biết là cô vợ đó là ghen điên luôn, có thể là tạt axit chém, phải phân tích là cái nào hơn, cái nào kém hơn. Và nó đạo đức thì nó leadership thôi. Lãnh đạo và sự ảnh hưởng của người này của người khác, thì nó quay lại cái vấn đề chị Quan đưa ra đó. Như vậy là mình biết là một bí mật của họ để mà mình bắt họ làm của mình. Như vậy có phải đó là phải là có một cái sự ảnh hưởng hay là sự tình không? Không, cái ảnh hưởng là khác ha. Còn cái đó là em dùng gọi là thủ đoạn. Nếu là họ không biết là thông tin thì ý nói là cái vấn đề này không phải leadership nữa, mà đánh giá về moral, đạo đức. Tức là cái việc đó nó có gây ảnh hưởng gì, không có lợi, có hại như thế nào. Mà vấn đề chị Quan đưa ra em nghĩ là nó sẽ không phải là cái vấn đề leadership. Đúng rồi, moral. Đúng rồi, leadership. Tức là leadership, con người phải có lòng tham mới làm việc tốt hơn, đúng không? Với phát triển của cải vật chất cho xã hội, cái này là thì đây là một cái cách ta bầu cho cái cô sẽ tái cấu trúc toàn bộ công ty. Đúng bị bắt rồi, cô cũng là làm đúng rồi, nhưng mà cô đang trăn trở điều là có cái làm cái gì tốt hơn, nhanh hơn, hơn là mình làm cái tội phạm này. Tức là trong lòng cậu vẫn một câu hỏi rất là trăn trở, làm thế nào để làm dần nhanh, làm thế nào được sống tốt hơn, làm thế nào. Next slide. So, you know, it was a brilliant movie in that it showed us so much about the way America was thinking. We know from the conversation with